Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta tiếp tục series những món kho hấp dẫn nha. Mình sẽ chia sẻ với các bạn thêm một cách kho cá mới mà mình rất tâm đắc, rất dễ thực hiện mà lại ngon nữa. Điểm khác biệt nhất so với kiểu kho truyền thống là trong toàn bộ quá trình kho, chúng ta sẽ không thêm bất kỳ lượng nước nào. Nghe hơi lạ nhưng cách kho này sẽ cho ra thành phẩm thịt cá đặc biệt săn chắc mà vẫn bảo đảm được độ mềm ngon. Vị kho vừa vặn thấm rất sâu vào cá, tuyệt đối không bị khô, lại kéo dài được thời gian bảo quản nữa. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha. Nếu thích video, nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video này nha. Cá này tiếng Mỹ gọi là silverside nè. Mình không biết tiếng Việt gọi là cá gì. Bạn nào biết thì comment cho mình với nha. Cá đã được làm sẵn như vậy. Mình đã rửa với muối và chanh pha loãng, rửa lại với nước sạch sẽ và để ráo nước rồi nè các bạn. Hôm nay mình sẽ kho theo cách mới nha. Cách này cá thấm sâu và hương vị rất đậm đà luôn. Kho theo cách này chúng ta nên dùng cá nhỏ sẽ ngon hơn nha. Các bạn có thể thay thế bằng cá lồng tông nè, cá bóng trứng, cá cơm để kho cũng rất là ngon. Trước tiên thì mình sẽ ướp cá. Cho hết 500 g cá vào tô nè. Mình sẽ ướp vào đây 1 muỗng canh vung đường, nửa muỗng cà phê muối. Mình chỉ ướp như vậy thôi nha các bạn. Trộn đều lên. Công đoạn ướp đường này hơi lạ nhưng rất là quan trọng, giúp cá săn thịt cứng và dẻ thịt hơn rất là nhiều. Các bạn đừng sợ cá bị ngọt nha. Vị thành phẩm rất là vừa ăn luôn các bạn. Mình sẽ để ở đây ướp từ 40 đến 60 phút nha. Trong khi chờ cá thấm mình sẽ sơ chế các nguyên liệu thơm ha. Mình băm nhỏ khoảng 3 tép tỏi, khoảng 15 g đó các bạn. Băm thêm một củ hành tím khoảng 30 g. Cắt nhỏ vài tép hành lá nữa nha. Ớt này thì mình dùng 5 đến 6 trái, mình đã lấy hạt ra cho đỡ cay đó. Rồi mình băm nhỏ ra để chút nữa mình kho chung với cá nè. Nếu có ớt sừng thì các bạn dùng ha. Ớt thì tùy thích nha các bạn. Và mình cắt khoanh vài trái ớt không cay để trang trí thành phẩm cho đẹp nha. Cá đã ướp được 50 phút rồi. Các bạn nhìn nè, cá bây giờ trở nên trong lại và nhìn thấy tươi xanh như mới luôn nè. Phần nước này đó các bạn bỏ đi ha, nên cá sẽ không bị quá ngọt đâu nha, các bạn yên tâm. Mình đổ cá ra rổ cho ráo nước rồi mới kho nha. Bây giờ đến công đoạn chính là kho cá nha. Mình sẽ kho bằng nồi đất nha các bạn. Cho dầu vào nhiều một chút để mình phi hành tỏi, tầm 3 muỗng canh dầu đó. Khi dầu hơi nóng thì mình cho hành tím vào trước nè. Rồi đến tỏi. Đảo đều với lửa nhỏ cho đến khi hành tỏi chuyển vàng thì mình tắt bếp ngay. Hơi nóng của nồi sẽ làm hành vàng thêm một chút nữa là được ha. Mình múc bớt dầu ra cùng hành tỏi phi luôn để hành tỏi không bị cháy á các bạn. Và mình để đây chút nữa mình sẽ dùng đến. Chừa lại trong nồi khoảng hơn 1 muỗng canh dầu và mình mở lửa trở lại. Tiếp theo mình cho cá vào chiên sơ nè. Đảo và trở nhẹ nhàng, tránh cá bị gãy nha. Khi thấy cá săn mặt thì mình tạm tắt bếp và mình cho gia vị vào đây. Mình cho vào 1/3 muỗng cà phê muối, nửa muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường. Mình dùng đường thốt nốt á, nếu không có thì các bạn dùng đường cát cũng được ha. 2 muỗng canh nước mắm. Một 1/3 muỗng cà phê bột ngọt cho điều vị. Bạn nào không dùng bột ngọt thì mình không cho vào nha. 2 muỗng cà phê nước màu đường. Trộn nhẹ nhàng tránh cá bị gãy nha các bạn, vì lúc này cá rất là mềm.
và mình cho ớt băm vào kho cùng. Kho theo cách này thì mình không dùng thêm nước nha các bạn. Sau đó mở lửa thật nhỏ và đậy nắp lại. Sau 5 phút các bạn mở nắp và lắc nhẹ nồi để gia vị thấm đều, đồng thời không bị xích đáy nồi. Và mình tiếp tục đậy nắp lại. Cứ mỗi 5 phút các bạn mở nắp, trỡ những con cá nằm ở phía trên và lắc nhẹ nồi. Sau khi kho được 10 phút thì cá đã bắt đầu lên màu rồi. Mình dùng muỗng nhỏ lấy phần nước bên dưới rưới đều lên những con cá nằm ở phía bên trên để cá được thấm đều gia vị hơn ha các bạn. Lúc này thì mình không cần đậy nắp nữa. Mình cho phần dầu hành và tỏi phi lúc nãy vào nè, cho cá thêm bùi béo và dậy mùi thơm ha. Thơm lắm luôn đó các bạn ơi. Và mình tiếp tục kho ở mức lửa nhỏ nhất. Kho riu riu cho nước kho nó rút hết vào cá nè. Mình kho khoảng 8 đến 10 phút nữa nha, cho đến khi các bạn thấy nước nó rặt lại là được ha. Và mình cho ớt cắt khoanh, hành lá nữa cho thơm nè. Với liều lượng cá và gia vị như vậy, theo khẩu vị của mình là rất là vừa đủ. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Như vậy là được rồi nè các bạn. Mình tắt bếp luôn. Cá được thấm gia vị và lên màu bắt mắt chưa nè. Cá bây giờ rất là cứng cáp, không sợ bị gãy nữa nha các bạn. Rất là thơm luôn. Nhờ mình ướp đường vào lúc ban đầu á, nên thịt cá rất là dẻ chắc. Đồng thời kho không cần nước cá vẫn không hề bị mặn nha. Cá thấm đậm đà nhưng rất là dịu, cũng không hề bị ngọt đâu nha. Nghe mùi thơm thôi là đói bụng liền luôn các bạn ơi. Mình dùng cơm thôi. Với vị mặn đậm đà vừa phải, hòa cùng vị ngọt rất là nhẹ, vị cay cay của ớt nữa, rất là bắt cơm luôn đó các bạn. Kho rặt như thế này bảo quản ăn dần trong 2-3 ngày, cá vẫn thơm ngon các bạn nhé. Ngoài ra các bạn ăn với cháo trắng cũng rất là ngon nha. Hy vọng các bạn sẽ thích cách kho mới này. Chúc các bạn kho cá thật ngon nha. Nếu thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Đăng ký kênh và bấm vào biểu tượng cái chuông để xem nhiều món ăn mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để tham khảo dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.